bầu trời đỏ như máu gây sửng sốt ở Australia. Động đất 7,4 độ Richter ngoài khơi Indonesia kích hoạt cảnh báo sóng thần trên diện rộng ở châu Thái Bình Dương. Động đất mạnh 7,1 độ Richter ở Biển Đông. Philippines hứng động đất 6,7 độ Richter, cảnh báo thiệt hại do dư chấn. Động đất mạnh liên tiếp ở Nhật Bản. Thái Lan ban bố tình trạng khẩn cấp do cháy rừng. Hai núi lửa đồng loạt phun trào tại Indonesia cho bụi cao hàng ngàn km. Căng thẳng Trung Đông tiếp tục leo thang. Cuộc chiến tại Trung Đông đã bước sang một giai đoạn tàn khốc mới khi các cuộc giao tranh trực tiếp giữa Liên quân Mỹ, Israel và Iran đã bùng nổ dữ dội kể từ cuối tháng 2 năm 2026. Những gì từng là cuộc đối đầu trong bóng tối suốt nhiều thập kỷ, giờ đây đã biến thành một cuộc xung đột hỏa lực công khai với quy mô chưa từng có, đẩy khu vực vào tình trạng hỗn loạn và làm tê liệt huyết mạch năng lượng toàn cầu. Nền kinh tế thế giới đều đang nín thở dõi theo từng động thái vẫn liên tục leo thang. Giữa cơn bão lửa tại Trung Đông, một cuộc chiến khác cũng đang khốc liệt không kém, cuộc chiến thông tin. Chưa bao giờ sự thật lại trở nên xa xỉ và mong manh đến thế. Mỗi cú nhấp chuột tìm kiếm, thay vì mang lại câu trả lời, lại chỉ dội ngược về hàng loạt nghi vấn mới, khiến lòng người càng thêm hoang mang. Những luồng tin thật giả lẫn lộn, những video không kiểm chứng và các kịch bản leo thang liên tục xuất hiện, tạo nên một bầu không khí bất ổn bao trùm. Chính sự bất lực trước thực tại mịt mù này đã đẩy đám đông tìm đến những điểm tựa tâm linh mơ hồ, nơi những lời sấm truyền cũ kỹ bất ngờ rực cháy trở lại như một hy vọng cuối cùng để thấu thị tương lai. Cái tên Baba Vanga một lần nữa lại trở thành tâm điểm của những cuộc tranh luận đầy ám ảnh. Đối với năm 2026, những người tin vào bà đang dùng mình nhắc lại các dự đoán về một cuộc chiến lớn bùng nổ từ phương Đông, khiến châu Âu và thế giới rơi vào cảnh hoang tàn. Vậy những lời tiên đoán của bà Vanga có phải đang ứng nghiệm vào lúc này hay không? Những dự báo của bà đang thu hút sự chú ý toàn cầu, đặc biệt là tuyên bố rằng nhân loại sẽ tiếp xúc với một nền văn minh mới vào tháng 11 năm 2026. Sự xuất hiện của người ngoài hành tinh. Theo lời kể từ những người thân và tín đồ, bà nhìn thấy một tàu vũ trụ khổng lồ xuất hiện trên trái đất, đánh dấu bước ngoặt lịch sử cho loài người. Tuy nhiên, giới khoa học vẫn tỏ ra hoài nghi. Các cơ quan chính phủ Mỹ khẳng định chưa có bằng chứng nào về sự tồn tại của sinh vật ngoài hành tinh. Dù vậy, lời tiên tri này vẫn được lan truyền mạnh mẽ, gắn liền với những báo cáo trước đây rằng Tổng thống Donald Trump từng được thông báo về UFO và khả năng có sự sống ngoài trái đất. Ngoài dự báo về nền văn minh mới, một số bài viết cho rằng Baba Vanga từng cảnh báo thiên nhiên sẽ nổi giận, nước, các lửa và đất sẽ cùng lúc tấn công con người. Thậm chí có những diễn giải mạnh hơn cho rằng 7 đến 8% diện tích đất liền có thể bị ảnh hưởng bởi các hiện tượng cực đoan vào khoảng những năm gần đây. Nghe có vẻ đáng sợ, nhưng cần nhấn mạnh không có bằng chứng xác thực rằng bà từng đưa ra con số hay mốc thời gian cụ thể như vậy. Thực tế đang diễn ra, dù lời tiên tri có đúng hay không. Thế giới hiện tại đang chứng kiến những hiện tượng khiến nhiều người phải lo lắng. Lũ lụt tại Afghanistan. Tại Afghanistan, những trận mưa lớn bất thường đã gây ra lũ lụt nghiêm trọng. Hàng trăm người thiệt mạng, nhiều khu dân cư bị cuốn trôi, người dân rơi vào cảnh mất nhà cửa. Đây là một trong những thảm họa nhân đạo đáng chú ý gần đây. Bầu trời đỏ kỳ lạ tại Australia, người dân ghi lại cảnh tượng bầu trời chuyển sang màu đỏ rực như máu. Hiện tượng này khiến nhiều người hoảng sợ, nhưng theo các chuyên gia, nguyên nhân có thể đến từ cháy rừng, bụi trong khí quyển, hiệu ứng tán xạ ánh sáng. Dù có lời giải thích, nhưng cảm giác khi nhìn thấy vẫn vô cùng ám ảnh. Động đất liên tiếp tại châu Thái Bình Dương. Tại Indonesia, một trận động đất mạnh 7,4 độ Richter ngoài khơi kích hoạt cảnh báo sóng thần trên diện rộng. Không dừng lại ở đó, Biển Đông ghi nhận động đất khoảng 7,1 độ Richter. Philippines hứng chịu động đất 6,7 độ kèm theo nguy cơ dư chấn. Nhật Bản liên tiếp ghi nhận các trận động đất mạnh. Đây đều là những khu vực nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương, nơi có hoạt động địa chất mạnh nhất thế giới. Núi lửa phun trào tại Indonesia. Hai ngọn núi lửa đồng loạt phun trào cho bụi bốc cao hàng ngàn mét vào không khí, gây ảnh hưởng đến hàng không, sức khỏe người dân, môi trường xung quanh. Cháy rừng tại Thái Lan. Cháy rừng lan rộng. Chính phủ phải ban bố tình trạng khẩn cấp. Khói bụi bao phủ nhiều khu vực, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống hàng ngày. Song song với những cảnh báo, Baba Vanga cũng nhìn thấy các bước tiến công nghệ mang tính đột phá. Bà từng nhắc đến xét nghiệm máu phát hiện ung thư sớm, và các chuyên gia y tế hiện dự đoán năm 2026 có thể là thời điểm các chương trình thử nghiệm phát hiện đa loại ung thư bằng xét nghiệm máu được triển khai ở quy mô quốc gia. Và cũng tiên đoán về việc sản xuất hàng loạt cơ quan nhân tạo vào năm 2046. Điều này làm mọi người nghĩ tới một bước tiến y học của Nga vào thuốc điều trị ung thư Pembrolizumab của Nga, vừa được công bố năm 2025 và đã được cấp phép tại Việt Nam. Và cũng ngay mới đây, Nga mới công bố một loại vaccine ung thư khác. Đây là vaccine cá nhân hóa thứ hai chống loại ung thư trên mà FMBA được cấp phép, xong là vaccine đầu tiên chống ung thư đại trực tràng được sản xuất trong nước. Cơ quan Y tế và Sinh học Liên bang Nga FMBA đã nhận được giấy phép sử dụng lâm sàng vaccine cá nhân hóa Oncona để điều trị ung thư đại trực tràng. Đã có bệnh nhân đầu tiên được tiêm vaccine mới vào ngày 13 tháng 4. Baba Vanga còn dự báo nhân loại sẽ bắt đầu khai thác năng lượng từ không gian. Bà nhắc đến việc khai thác năng lượng từ sao Kim dự kiến vào năm 2028.
Các chuyên gia nhận định nếu lời tiên tri này thành hiện thực, những bước chuẩn bị có thể khởi động ngay từ năm 2026 và cũng dự báo công nghệ vượt khỏi tầm kiểm soát truyền thống. Một số cách lý giải lời sấm của Baba Vanga cho rằng bà từng nhắc đến sự trỗi dậy của những cỗ máy hoặc hệ thống vượt ngoài khả năng kiểm soát quen thuộc của con người. Trong thực tế, AI hiện có thể đảm nhiệm nhiều công việc lặp lại như xử lý dữ liệu, hỗ trợ khách hàng tự động hay viết mã cơ bản. Điều này khiến nhiều vị trí truyền thống bị thu hẹp. Việc các tập đoàn công nghệ cắt giảm nhân sự trong khi tăng đầu tư vào AI càng làm dấy lên lo ngại rằng máy móc có thể thay thế một phần lao động con người. Con người buộc phải thích nghi. Không có bằng chứng xác thực rằng Baba Vanga từng dự đoán cụ thể về AI hay làn sóng sa thải trong ngành công nghệ. Tuy nhiên, việc các lời tiên tri của bà được nhắc lại vào thời điểm chuyển đổi công nghệ mạnh mẽ phản ánh tâm lý lo ngại trước những thay đổi quá nhanh của xã hội. Dù nhìn dưới lăng kính huyền bí hay thực tiễn kinh tế, câu chuyện AI và việc làm năm 2026 cho thấy một điều rõ ràng: công nghệ đang thay đổi cách con người làm việc và sự thích nghi sẽ quyết định ai là người đứng vững trong kỷ nguyên mới. Và nhắc đến việc suy thoái kinh tế và bất ổn tài chính kéo dài, tiền, thứ mà chúng ta tin là có giá trị nhất, liệu có thể mất đi ý nghĩa của nó chỉ trong một thời gian ngắn. Trong nhiều năm qua, những lời tiên tri được cho là của Baba Vanga đã nhắc đến một viễn cảnh đáng lo ngại: sẽ đến lúc tiền bạc không còn giá trị và con người phải vật lộn để tồn tại. Nghe có vẻ như một bộ phim viễn tưởng, nhưng khi nhìn vào những gì thế giới đã trải qua trong những năm gần đây, mọi thứ dường như không còn quá xa vời. Trong thập niên 2020, nền kinh tế toàn cầu đã liên tục rung lắc. Đại dịch Covid-19 bùng nổ đã khiến chuỗi cung ứng toàn cầu đứt gãy, hàng triệu doanh nghiệp đóng cửa, thất nghiệp tăng cao trên diện rộng. Sau đó là một hệ quả kéo dài, lạm phát tăng mạnh ở nhiều quốc gia, giá thực phẩm, nhiên liệu leo thang, đồng tiền mất giá so với trước. Ở một số nơi, người dân rơi vào tình trạng có tiền nhưng không đủ mua nhu yếu phẩm, hoặc hàng hóa trở nên khan hiếm trong thời gian phong tỏa. Điều này khiến nhiều người liên tưởng đến câu nói tiền mất giá trị. Khủng hoảng ngân hàng, dấu hiệu ngầm. Không chỉ dừng lại ở lạm phát, hệ thống tài chính cũng bắt đầu xuất hiện những vết nứt. Trong những năm gần đây, một số ngân hàng lớn trên thế giới rơi vào khủng hoảng thanh khoản, niềm tin của người gửi tiền bị lung lay, thị trường tài chính biến động mạnh. Những sự kiện như vậy khiến giới chuyên gia lo ngại về hiệu ứng domino trong hệ thống ngân hàng, nguy cơ khủng hoảng tài chính lan rộng. Và điều đáng chú ý là những kịch bản này đã từng xảy ra trong lịch sử, như khủng hoảng năm 2008, biến động tiền tệ và trật tự mới. Một xu hướng khác đang dần xuất hiện: sự thay đổi trong cách các quốc gia sử dụng tiền tệ. Một số nước tìm cách giảm phụ thuộc vào đồng USD, xu hướng thanh toán bằng nội tệ tăng lên, công nghệ tài chính và tiền kỹ thuật số phát triển mạnh. Điều này khiến thị trường tiền tệ toàn cầu trở nên khó đoán hơn bao giờ hết, biến động nhanh và mạnh hơn. Các chuyên gia kinh tế cho rằng suy thoái và khủng hoảng tài chính là chu kỳ tự nhiên của thị trường, tăng trưởng bong bóng, sụp đổ, phục hồi. Chu kỳ này đã lặp lại nhiều lần trong lịch sử. Vậy năm 2026 liệu có thực sự là một bước ngoặt kinh tế lớn, hay tất cả chỉ là sự tiếp diễn của những gì đã bắt đầu từ trước? Những lời tiên tri của Baba Vanga có thể khiến chúng ta suy nghĩ, nhưng cuối cùng, tương lai của nền kinh tế không nằm trong lời tiên đoán mà nằm trong chính cách con người phản ứng với nó.